Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 42, số khép lại cho tuần từ 22 cho đến 28 tháng 11 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 29 tháng 11 cho đến mùng 5 tháng 12. Thưa ông Trần Khắc Minh, như ông đã lưu ý trong số 41 vừa qua, ông đã cảnh báo các nhà đầu tư nên thận trọng, hãy thắt dây an toàn khi bối cảnh là thị trường tài chính thế giới hiện đang có những dấu hiệu bất ổn. Chúng ta đã có một kỳ Thanksgiving và Black Friday thật đáng nhớ. Vậy thì nguyên nhân cơ bản là gì thưa ông? Vâng, chúng ta vừa mới trải qua một ngày cuối tuần thật là dài, rất dài. Có thể nói là một trong những ngày dài và đáng nhớ đối với cả những người tham gia thị trường tài chính quốc tế nói chung. Thật không may là lời cảnh báo ở clip số 41 trước của tôi là đề nghị tất cả những ai có kinh nghiệm thì hãy thắt lại dây an toàn để chuẩn bị cho những cú nhào lộn. Thì tuần vừa qua chúng ta đã thấy là thị trường đã có những cú đổ nhào rất là kinh khủng. Chúng ta thấy rằng là ngày thứ 6 được gọi là ngày Black Friday, ngày hội mua sắm của các nước phương Tây, và bây giờ nó cũng lan ra rất nhiều nước trên thế giới, bao gồm cả các nước ở vùng châu Á. Thì đáng ra nó là một ngày hội mua sắm, thế nhưng mà rất đáng tiếc rằng là lại có thông tin về một biến chủng virus COVID mới được WHO đặt tên là Omicron, một biến chủng được cho là có mức độ lây nhiễm với cấp số nhân xuất phát từ các nước miền Nam châu Phi, và nó ngay lập tức ảnh hưởng đến thị trường tài chính quốc tế vào thời điểm thông tin được tung ra. Tất cả các thị trường đều hỗn loạn, bắt đầu từ thị trường chứng khoán Mỹ, lan rộng ra các thị trường châu Á rồi châu Âu. Tất nhiên là chúng ta chỉ xem xét các chỉ số future, bởi vì lúc đó thì lúc tin ra thì thị trường châu Á các nước châu Á đã đóng cửa, và đây là một ngày được đánh giá là một ngày có mức độ bán tháo chứng khoán Mỹ lớn nhất trong vòng 70 năm đổ lại đây, trong ngày Black Friday. Và có một hình tượng ví von là Black Friday thì trở thành Red Friday. Nó là một ngày rất là đặc biệt. Chúng ta thấy là thị trường dầu thô chuẩn WTI thì cũng mất 13%, cũng bị bán tháo rất mạnh. Thị trường trái phiếu cũng biến động mạnh khi mà lợi tức trái phiếu bị suy giảm nhanh, làm cho ảnh hưởng đến đà tăng trưởng của đồng đô la Mỹ. Và tuy nhiên là đồng đô la Mỹ thì mặc dù bán với áp lực rất mạnh, nhưng đóng cửa tuần vẫn cao hơn mức đầu tuần đôi chút. Tuy nhiên đây cũng là một mức đáng báo động, cần lưu ý. Chúng ta thấy rằng là những cảnh báo ở các clip trước hiện nay đã dần dần thành hiện thực, và những người trong thị trường tài chính nói chung là phải hết sức thận trọng. Và cuối cùng thì điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Tôi xin nói thật là nếu như mà tham gia thị trường cổ phiếu của Mỹ thì nếu như ở trong quá khứ có một điều gì đó gợi ý
đối với các nhà đầu tư thì thông thường sau ngày lễ Tạ ơn Thanksgiving cho đến kết thúc tháng 12 của năm thì chỉ số S&P 500 thường là tăng vào khoảng 1%. Ngoại trừ năm 1991 thì sau ngày Thanksgiving cho đến kết thúc năm thì năm đó thị trường chứng khoán Mỹ tăng trưởng mạnh và chỉ số S&P 500 tăng trưởng được 10%. Và nói như nhà phân tích nổi tiếng Peter Schiff lưu ý thì Fed không còn khả năng kích thích nền kinh tế bằng cách tạo ra lạm phát. Thay vì QE hay ZIRP làm cho mọi người trở nên giàu có hơn bằng cách đẩy giá tài sản lên, thì thay vào đó nó khiến cho họ lại trở nên nghèo hơn bằng cách đẩy giá tiêu dùng lên, kích thích tiền tệ để trở thành một liều thuốc an thần. Tuy nhiên thì trò chơi đã kết thúc. Đó là theo Peter Schiff. Và xin nhắc lại, thị trường đang rất rủi ro do những biến động mới về biến chủng virus Covid. Hiện tại thì có thể tâm lý thị trường sẽ bình ổn hơn một chút vào tuần mới tiếp theo, khi mà những thông tin rõ ràng hơn về chủng virus này sẽ dần dần được các nhà khoa học công bố. Nhưng chúng ta vẫn hết sức thận trọng, bởi vì biến động lớn thì thông thường là sẽ dẫn đến những rủi ro rất lớn khi tham gia giao dịch trong thị trường tài chính nói chung. Các chỉ số và thị trường chúng ta thường hay theo dõi như là DXY, vàng, dầu thô, Euro USD, Yên Nhật USD hay là chỉ số Crypto Major Index vân vân đều đã di chuyển đúng như ông đã dự báo từ những số trước đó. Vậy thì hiện tại chúng ta có gì cần lưu ý hay không thưa ông? Vâng, chúng ta quay trở lại phân tích các thị trường quen thuộc. Đầu tiên là chỉ số DXY. Thì trong tuần vừa qua, đà tăng trưởng của DXY dừng lại ở mức cao nhất là 96.92. Và trong ngày cuối tuần, ngày Black Friday, khi mà tin tức về loại biến chủng mới của virus Covid có sức lây lan cấp số nhân được công bố thì dẫn đến thị trường hoảng loạn và đô la Mỹ bị bán tháo khá mạnh. Tất nhiên là đóng cửa tuần thì vẫn còn cao hơn mức mở cửa đầu tuần. Đánh giá trong ngắn hạn, các điều chỉnh ở mức dưới mức FIBO 50% tính từ đỉnh trên 103 xuống đáy xấp xỉ 89 thì sẽ có thể làm cho chỉ số này điều chỉnh tiếp về khu vực 95.5 cho đến 95.48, hoặc thậm chí là sâu hơn là 95 cho đến 94.79. Đó là hai khu vực cần lưu ý. Chúng ta cũng lưu ý rằng nếu như chỉ số này bứt phá qua mức 96.92 và củng cố ở trên mức này thì nó vẫn có thể hướng tới khu vực 98.28 cho đến 99.18. Đó là khu vực có thể hướng tới của chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY. Liên quan đến DXY thì chúng ta thấy rằng là cũng như clip trước, nhiều clip liên tục thì tôi cũng có dự báo rằng chỉ số DXY tăng mạnh sẽ làm cho cặp tiền euro đô la Mỹ suy giảm.
Tuy nhiên là cần lưu ý mức suy giảm ở khu vực 1.1200 cho đến 1.1190. Thì trong tuần vừa qua chúng ta thấy cặp tiền này đã suy giảm xuống mức sâu nhất 1.1188. Sau đó hồi phục, và đặc biệt hồi phục mạnh vào cuối tuần khi đô la Mỹ bị bán khá mạnh. Cặp tiền này đóng cửa tuần ở xấp xỉ mức 1.1320. Đánh giá trong ngắn hạn trước mắt thì trong tuần tiếp theo chúng ta sẽ thấy cặp tiền này có thể điều chỉnh xuống đôi chút, và hết sức lưu ý rằng cặp tiền này cho đến hiện tại vẫn chưa thể xác định mức 1.1188 là đáy thật, mà chỉ giả định rằng cặp tiền này sẽ hồi phục. Và lưu ý mức hồi phục nếu vượt qua mức 1.1376, củng cố trên mức đó, thì cặp tiền đó có thể tăng trưởng lên khu vực 1.1524 hoặc cao hơn. Ngược lại, nếu mức 1.1188 không giữ vững và bị break xuống dưới, tất cả các điều chỉnh ở dưới mức này cho phép cặp tiền này tiếp tục thoái lui về khu vực 1.1073 cho đến 1.0993. Đó là dự báo trong tuần tiếp theo. Cặp tiền thứ hai đó là đô la Mỹ Yên Nhật, thì ảnh hưởng bởi thị trường chứng khoán bị bán tháo cũng như là chỉ số đồng đô la Mỹ DXY cũng suy giảm mạnh vào cuối tuần, thì cặp tiền này cũng suy giảm khá mạnh. Trước mắt nếu như mức 112.72 bị xuyên thủng thì mọi điều chỉnh của cặp tiền này ở phía dưới mức này nó cho phép cặp tiền có thể lùi về khu vực 110.5 cho đến 110.2. Đó là ngắn hạn. Còn tất nhiên nếu mà tăng trưởng ngược trở lại vượt mức đỉnh cũ trên 115 thì cặp tiền này vẫn có thể hướng tới khu vực 116 cho đến 118. XAU vàng chỉ số thì chúng ta thấy trong ngày cuối tuần XAU đầu tiên khi mà tin về biến chủng mới nguy hiểm, biến chủng mới của virus Covid mới phát hiện ra ở khu vực miền Nam châu Phi được công bố, thì khi mà thị trường bắt đầu bán tháo thì vàng được mua lên và XAU tăng lên đến mức 1.815. Tuy nhiên tiếp theo đó thì thị trường chứng khoán, thậm chí là hàng hóa vẫn tiếp tục bị bán tháo, thì đà tăng trưởng của XAU không còn nữa, và cuối phiên thì XAU đã đóng cửa ở mức 1.788 xấp xỉ 1.788. Như vậy đánh giá ngắn hạn rất có thể dấu hiệu này là dấu hiệu không được tốt lành lắm cho giá vàng sắp tới. Trừ phi là giá vàng vượt lên trên mức 1.805, đứng vững trên đó và tiếp tục tăng trưởng vượt qua mức 1.832 đô la Mỹ một ounce, thì nó có thể kiểm lại đỉnh ở quanh khu vực 1.877 cho đến 1.890, thậm chí là 1.915 đô la Mỹ một ounce. Tuy nhiên mức cần phải chú ý quan sát
và theo dõi, đó là mức 1.758 đô la Mỹ một ounce. Nếu mức này bị xuyên thủng và mọi điều chỉnh đều ở dưới mức này thì vàng có thể tiếp tục suy giảm về khu vực 1.727 đô la Mỹ một ounce cho đến 1.676 đô la Mỹ một ounce, thậm chí có thể xuống thấp hơn. Dầu thô chuẩn WTI, chúng ta được chứng kiến một phiên bán tháo dầu cực mạnh. Giá dầu trong ngày thứ 6 cuối tuần đã suy giảm mất hơn 13% và nó kết thúc tuần thứ 5 liên tiếp giá dầu bị suy giảm. Và hiện tại thì đánh giá xét về mặt kỹ thuật, giá dầu đã về khu vực thứ hai mà tôi lưu ý ở clip trước. Tôi có lưu ý ở clip trước là hai khu vực 72-70 và 68-67 đô la Mỹ một thùng. Nếu xuyên thủng khu vực phía dưới 68 đến 67 đô la Mỹ một thùng thì sao? Thì khả năng giá dầu tiếp tục suy giảm về khu vực 61.8 cho đến 60 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là thấp hơn. Ngược lại, nếu giá dầu vượt lên trên mức 70 đô la Mỹ một thùng và củng cố ở trên mức này thì nó cho phép giá dầu có thể tiếp tục hồi phục, kiểm lại khu vực xấp xỉ 75 đô la Mỹ một thùng, có thể là cao hơn một chút. Cuối cùng, crypto. Chúng ta thấy thị trường crypto trong tuần vừa qua tiếp tục có những phiên rất là biến động rất mạnh. Đặc biệt là cuối tuần thì thị trường tiền số cũng bị bán tháo cùng với cả các thị trường khác. Và hiện tại thì đã chớm hình thành mô hình vai đầu vai của chỉ số Crypto Major Index. Nếu breakout hẳn qua đường neckline, tức là phía dưới 256, mọi điều chỉnh đều dưới mức này, thì chỉ số này có thể sẽ xuống tiếp khu vực xấp xỉ 185, thậm chí là thấp hơn. Đó là đánh giá về mặt kỹ thuật thị trường chung crypto, và chúng ta thấy rằng là Bitcoin cũng như Ethereum, các đồng tiền lớn trong thị trường tiền mã hóa, tuần vừa rồi cũng không phải là tuần vui vẻ lắm đối với những nhà đầu tư tiền blockchain. Chào các bạn, chúng ta sẽ gặp lại nhau ở số tiếp theo. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, tuần này chúng ta cần lưu ý những công bố đến từ phía Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed. Những thông báo này đều có khả năng gây ảnh hưởng đến thị trường tài chính thế giới cũng như là ảnh hưởng đến những thị trường mà chúng ta đang tham gia. Vậy nên chúng tôi xin lưu ý các quý vị và các bạn hãy thận trọng, quan sát và cùng nhau quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục phân tích và đưa ra những dự báo mới cho thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.